Năm 2026, một bức tranh rực rỡ mở ra, kinh tế bừng sáng, đã tăng trưởng cứ thế nhân ba. Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tăng tốc thôi, mạnh mẽ tiến lên ngôi chính sách mới rạng ngời. Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tăng tốc thôi, mạnh mẽ tiến lên ngôi chính sách mới rạng ngời. Sức khỏe từ 25, nền tảng vững vàng hơn, động lực nội tại xoay vần, thị trường quốc tế đón chân. Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tăng tốc thôi, mạnh mẽ tiến lên ngôi chính sách mới rạng ngời. Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tăng tốc thôi, mạnh mẽ tiến lên ngôi chính sách mới rạng ngời. Vì nước đại, ước mơ thành hiện tại, không ngừng nghỉ ngày mai đổi thay bao thế. Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tăng tốc thôi, mạnh mẽ tiến lên ngôi chính sách mới rạng ngời. Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tăng tốc thôi, mạnh mẽ tiến lên ngôi chính sách mới rạng ngời. Hay, thân chào tất cả mọi người đang lắng nghe chương trình Daily Life Podcast của mình. Mình sẽ cố gắng thu âm mỗi ngày. Ngoài những cái bản nhạc mà mình tự phổ nhạc và lời, thì có nhiều bạn muốn nghe những chương trình podcast của mình. Đây là chương trình podcast nói về cuộc sống hàng ngày qua những kinh nghiệm mình đã trải qua và những gì thay đổi mới, những câu chuyện có thể gọi là thực dụng trong đời sống hàng ngày. Thì hôm nay mình lại tiếp tục của cái video vừa rồi. Thì video này mình muốn phân tích những cái xu hướng và những cái ảnh hưởng của chính sách mới được đưa ra cho môi trường kinh doanh tại Việt Nam. Đây là những chính sách tác động đến kinh doanh và đầu tư ở Việt Nam vào năm 2026. Thì có nghĩa là chính sách này đưa ra cho năm mới. Thì năm 2026 dự kiến sẽ chứng kiến nhiều thay đổi quan trọng về chính sách tác động đến lĩnh vực kinh doanh và đầu tư tại Việt Nam. Tuy rằng mình không ở Việt Nam, nhưng mình luôn luôn tìm tòi, học hỏi và lắng nghe ở trong nước có những gì biến chuyển và thay đổi mới. Thì các chính sách này không chỉ ảnh hưởng đến môi trường đầu tư nội địa, mà còn có thể tác động mạnh mẽ đến các doanh nghiệp nước ngoài khi họ đang hoạt động tại Việt Nam. Thì cái bài podcast này mình sẽ cố gắng tổng hợp và phân tích ngắn gọn những chính sách dự kiện có ảnh hưởng lớn đến hoạt động kinh doanh, đầu tư trong năm 2026. Xin mời các bạn tiếp tục đón nghe.
Cũng như mình đã nói lúc nãy thì mình sẽ cố gắng thu gọn những cái chính sách mới trong ngành kinh doanh cũng như đầu tư. Thì trong đó có tất cả là 5 chính sách mới sẽ được áp dụng vào đầu năm mới. Cái trước tiên là chính sách thuế và ưu đãi đầu tư. Chính sách thứ hai là chính sách về chuyển đổi số và hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ. Chính sách thứ ba tức là chính sách về môi trường và phát triển bền vững. Chính sách thứ tư tức là chính sách về lao động và tiền lương. Chính sách cuối cùng cũng là chính sách thứ 5, đó là chính sách về đầu tư nước ngoài. Đấy các bạn, thì bây giờ mình đi sâu vào mỗi chính sách nhưng mà cũng ngắn gọn. Bởi vì đây là một podcast các bạn, chứ không phải là một cái kênh nói về luật. Thì mình chỉ tóm gọn lại thôi. Thì cái chính sách 1 nói về chính sách thuế và ưu đãi đầu tư. Thì chính phủ Việt Nam có xu hướng điều chỉnh các chính sách thuế nhằm tạo một cái môi trường cạnh tranh lành mạnh cho doanh nghiệp. Thì vào năm mới là năm 2026 sẽ được dự báo rằng họ sẽ tiếp tục có các ưu đãi về thuế thu nhập doanh nghiệp, giảm thuế nhập khẩu cho các ngành công nghệ cao, công nghệ xanh và đổi mới sáng tạo. Những cái ưu đãi này sẽ thu hút dòng vốn đầu tư từ nước ngoài và thúc đẩy doanh nghiệp trong nước chuyển đổi công nghệ, nâng cao năng lực sản xuất. Thì trong cái chính sách doanh nghiệp này, nó sẽ có một phần nào thu hẹp lại các bạn. Thì nó liên quan cả thuế. Thì tiếp theo đó là chính sách thứ hai, tức là chính sách về chuyển đổi số và hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ. Thì trong cái chính sách 2 này, nó chuyển đổi số đang là xu hướng tất yếu. Và các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ thường được viết tắt là SME. Đó là một sự tiếp nhận công nghệ mới. Phát triển nền tảng số sẽ được thúc đẩy mạnh mẽ. Thì nhà nước Việt Nam sẽ chú trọng đầu tư vào hạ tầng số để mà đào tạo nhân lực công nghệ thông tin và hỗ trợ tài chính cho các dự án đổi mới sáng tạo. Thì đây là chiếc chìa khóa vàng giúp cho doanh nghiệp Việt Nam nâng cao năng lực cạnh tranh trên thị trường quốc tế. Đấy các bạn. Thì tí nữa mình sẽ cho các bạn xem một đoạn của những nhà chuyên nghiệp, họ sẽ nói rõ hơn. Thì mình sẽ tiếp tục vào chính sách thứ 3, đó là chính sách môi trường và phát triển bền vững. Thì cái xu hướng phát triển bền vững và bảo vệ môi trường ngày càng được khẳng định qua các chính sách mới. Thì năm tới vào năm 2026 thì các quy định về giảm phát thải carbon, sử dụng năng lượng tái tạo, quản lý chất thải công nghiệp sẽ được siết chặt hơn. Thì những cái doanh nghiệp họ phải cần chủ động thích ứng, đầu tư vào công nghiệp xanh để không bị tụt hậu và đáp ứng tiêu chuẩn xuất khẩu sang các thị trường khó tính như EU là châu Âu các bạn, hoặc là Mỹ. Mình phải tiếp tục, đó là chính sách thứ tư, chính sách về lao động và tiền lương. Thì chính phủ dự kiến sẽ có những điều chỉnh về mức lương tối thiểu, bảo hiểm xã hội và quyền lợi cho người lao động nhằm đảm bảo an sinh xã hội và phát triển nguồn nhân lực với chất lượng cao. Như mình đã nói trong những video vừa rồi, muốn có một cái DBS cao thì phải có hàng hóa có chất lượng khi mà sản xuất ra ngoài.
Thì hàng hóa có chất lượng thì chi phí nặng, lương công nhân cho những người rành nghề cũng phải cao. Thì chi phí cao thì mình xuất khẩu, mình bán với giá cao. Thì ở trong nội địa cái DBS nó sẽ cao hơn các bạn. Thì mình phải tiếp tục vì thời gian ngắn gọn. Đó là chính sách cuối cùng, chính sách thứ 5. Chính sách về đầu tư nước ngoài. Thì ở Việt Nam tiếp tục cải thiện thủ tục hành chính. Đó là tăng cường minh bạch trong giấy cấp phép đầu tư và mở rộng các lĩnh vực cho vay vốn, viết tắt là FDI. Thì những cái chính sách này không chỉ tạo điều kiện thuận lợi cho nhà đầu tư nước ngoài mà còn thúc đẩy sự chuyển giao công nghệ, nâng cao chất lượng sản phẩm và dịch vụ trong nước. Đấy các bạn, thì mình sẽ đưa một cái đoạn phim cho các bạn xem. Và đây là lời nói của cấp cao. Mời các bạn tiếp tục đón nghe. Anh Huân thì phải nằm trong cái tổ tư vấn mà gọi là thành lập cái trung tâm tài chính quốc tế tại Việt Nam. Thì cái này anh chị hiểu rõ bản chất thế này. Đây là Quốc hội đã thông qua chủ trương về thành lập trung tâm tài chính quốc tế từ kỳ họp thứ 9, tức là tháng 6 vừa qua. Đấy là cái. Và cái trung tâm tài chính quốc tế này nó có một cái điểm đặc biệt thế này. Đây là một trung tâm tài chính quốc tế nhưng sẽ dự kiến được hoạt động ở 2 nơi là thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng. Đấy là chúng ta nhớ là cái điểm như vậy chứ không phải là 2 trung tâm tài chính quốc tế ở 2 nơi. Đấy là cái điểm thứ nhất. Cái điểm trung tâm tài chính này thì cái mà nổi bật nhất của cái trung tâm tài chính này là các cơ chế chính sách về dịch vụ tài chính và thị trường vốn. Đây là các cơ chế đặc thù đặc biệt về thị trường vốn và các chính sách về tài chính tín dụng. Đấy là có những cái hình thức kinh doanh, hoạt động kinh doanh, hình thức cung cấp dịch vụ mà ở ngoài trung tâm tài chính quốc tế không làm được thì có thể sẽ làm được ở trong trung tâm tài chính quốc tế. Đây là một cái cơ chế. Và mong muốn ở đây là gì? Mong muốn lớn nhất ở đây là xây dựng một cái nơi mà có môi trường đầu tư kinh doanh cả về mặt thị trường vốn, tương tự như khu vực và một số nước phổ quát trên thế giới. Đấy là cái mà chúng ta nhìn thấy cái mong muốn. Và ở đây thì có rất nhiều cái cơ chế tôi không liệt kê ra đây. Đặc biệt là vấn đề về ngoại hối, vấn đề về ngân hàng, thị trường vốn, vấn đề về thuế, xuất nhập khẩu, cư trú đi lại và thậm chí là cả cơ chế tài phán, tức là giải quyết tranh chấp. Và tại kỳ họp thứ 10 này, báo cáo với các đại biểu tham dự hội nghị là Quốc hội sẽ thảo luận và thành lập cái tòa án chuyên biệt trong trung tâm tài chính quốc tế để thực hiện những cái phán quyết, giải quyết. Và có nhiều chính sách rất mạnh mẽ ở đây, và cái này nhiều khi đại biểu Quốc hội cũng rất tranh cãi, nhiều ý kiến khác nhau. Nhưng theo quy định hiện nay thì ngôn ngữ áp dụng trong trung tâm tài chính quốc tế, ngôn ngữ chính thức là tiếng Anh và tiếng Việt là ngôn ngữ bổ sung. Đấy là cái thứ hai là cho phép trong các cái giao dịch, kinh tế, thương mại là được lựa chọn luật pháp quốc tế để áp dụng tùy theo nhu cầu của các bên. Và tài phán ở đây là một cơ chế tài phán riêng. Và có rất nhiều người cũng hay hỏi tôi là có ngoại trừ liệu sau này có thẩm phán là người nước ngoài không? Thì theo tôi có thể cũng không loại trừ trường hợp đó. Đấy là báo cáo anh chị. Và đây là một cơ chế phải nói là rất đặc thù, đặc biệt. Và điểm rất mừng ở đây là thế này. Là Thủ tướng Chính phủ thì rất sốt ruột về chủ trương thông qua rồi. Nhà đầu tư ở đây theo tôi ở trong nước và quốc tế thì rất mong đợi là khi nào thì được chính thức thành lập. Đấy là tí nữa thì anh Huân này chắc cung cấp thêm thông tin. Nhưng mà tại kỳ họp gần nhất cách đây mấy ngày thì Thủ tướng nói phải hoàn thành và thành lập trong tháng 11. Đấy là cái, và nếu nào được đúng như này thì với tư cách là người bấm nút thông qua cái chủ trương thành lập trung tâm tài chính quốc tế này thì tôi cũng rất vui mừng. Đấy là cái và cái này thì các anh chị tiếp tục tìm hiểu. Nhưng mà tôi chỉ nhấn mạnh đây là một cơ chế mà mục tiêu lớn nhất là tạo ra một thể chế về đầu tư kinh doanh mang tính chất cạnh tranh trong khu vực và thế giới.
Và để thu hút đầu tư nhé, không chỉ FDI nhé, không chỉ đầu tư nước ngoài mà mọi nhà đầu tư, kể cả những nhà đầu tư trong nước. Đấy là cái mục đích lớn nhất của cái hoạt động này. Kỳ họp thứ 10 đang diễn ra thì sẽ làm cái gì? Anh chị lên lưu ý mấy thứ này mà theo tôi nó tác động đến mọi hoạt động sản xuất kinh doanh. Cái đầu tiên là chúng tôi sẽ rà soát và sắp xếp lại một cái hệ thống quy hoạch. Mà đối với các nhà đầu tư, đặc biệt nhà đầu tư kinh doanh bất động sản, theo tôi chắc là sợ nhất là quy hoạch. Đấy là chắc là và sợ nhất là làm thế nào để một dự án đầu tư phù hợp với quy hoạch. Thì phù hợp với quy hoạch nào và phù hợp với nội dung nào. Thì lần này mục tiêu của chính phủ trình lên là sẽ sắp xếp lại một hệ thống quy hoạch mà sẽ giảm tối đa những cái quy hoạch không cần thiết. Đấy là cái mà mong muốn lớn nhất, tránh cái sự trùng lặp. Và càng nhiều quy hoạch thì cái xác suất để mâu thuẫn chồng chéo giữa các quy hoạch là càng lớn, và như vậy thì càng tạo ra nhiều rủi ro. Thì lần này mong muốn là như vậy. Và cái thứ hai là chúng tôi với tư cách là đại biểu Quốc hội thì rất mong muốn là phải làm rõ cái việc là thế nào là một dự án đầu tư phù hợp với quy hoạch. Và mong muốn của chúng tôi như cá nhân tôi là chỉ mang ra một quy hoạch sát nhất với dự án để đánh giá sự phù hợp đó. Đấy là cái, chứ không phải là phù hợp với toàn bộ hệ thống quy hoạch. Thì đây là các anh chị tiếp tục nhé. Rất mong muốn là các nhà đầu tư ở đây dành một chút thời gian nghiên cứu cái này và thậm chí có ý kiến cho Quốc hội và Chính phủ. Cái điểm thứ hai nữa là luật đầu tư. Cái này cũng tác động đến mọi hoạt động đời sống kinh tế xã hội. Thì cái luật đầu tư sắp tới được sửa đổi thì nó có mấy cái nhóm vấn đề lớn thế này thôi. Một là sẽ bãi bỏ và cắt giảm những cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện không cần thiết. Anh chị hình dung 237 ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện thì hiện nay chính phủ đang đệ trình sẽ cắt giảm cái danh mục ấy tối đa có thể. Hiện nay là tôi không nhớ chính xác con số, nhưng dự kiến đang cắt giảm đến mấy chục ngành nghề kinh doanh có điều kiện. Các anh chị hiểu thế nào là ngành nghề kinh doanh có điều kiện? Có nghĩa là nếu như cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện, một ngành nghề được cắt bỏ, nghĩa là doanh nghiệp là tự do kinh doanh trong ngành nghề đó. Thế là cái quyền tự do kinh doanh được mở rộng. Cái thứ hai là tranh luận nhiều nhất với nhau về cái cần thiết hay không cái chủ trương đầu tư. Anh chỉ biết là cái giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Đấy, và đối với nhà đầu tư nước ngoài thì vẫn tiếp tục thảo luận là sẽ thực hiện cái quy trình nào trước, quy trình nào sau. Ví dụ như đăng ký đầu tư trước hay thành lập doanh nghiệp trước, hay thành lập doanh nghiệp trước hay đăng ký đầu tư. Đấy. Ngoài ra thì sẽ có cái quy định về một số cái chính sách mà sẽ ưu đãi và thúc đẩy đầu tư. Thì các anh chị lưu ý là trong thời gian tới mấy lĩnh vực này sẽ được tập trung này: y tế, giáo dục, khoa học công nghệ. Đây là với ba cái nghị quyết mới của Bộ Chính trị là nghị quyết 70, nghị quyết 71. Đấy, và nghị quyết trước đây là nghị quyết 67. Và đây là sự kết luận từ nơi mình. Mình không phải là một cấp cao, và mình cũng không phải là một người chuyên nghiệp. Đây là một cái podcast qua những cái sự tham khảo, những cái sự học hỏi, những cái sự tìm tòi và những cái sự nhận thức, thì mình đưa ra một cái kết luận của năm 2026 sẽ là một năm bản lề với nhiều thay đổi về chính sách kinh doanh và đầu tư. Các doanh nghiệp thì cần chủ động cập nhật thông tin, xây dựng chiến lược dài hạn phù hợp với xu thế phát triển của đất nước và thế giới. Như ông bà ta thường nói, biết người, biết ta, trăm trận, trăm thắng. Cái việc mà nắm bắt kịp thời các chính sách mới sẽ giúp cho doanh nghiệp vững vàng trước mọi thử thách và nắm chắc cơ hội phát triển. Thì theo mình nghĩ, năm 2026, Việt Nam thực hiện nhiều chính sách kinh tế quan trọng nhằm thúc đẩy tăng trưởng và cải thiện môi trường đầu tư cũng như kinh doanh. Thì để mình tóm tắt lại những cái lời mà cấp trên đã nói, thì các chính sách nổi bật bao gồm chính sách thuế và tài chính. Thì trong cái chính sách thuế và tài chính, nó có 4 mô hình rất là rõ ràng. Mô hình thứ nhất là thuế thu nhập cá nhân, được viết tắt là TNCN.
Thì luật sửa đổi trong cái luật thuế TNCN đó nó có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2026 với việc tăng ngưỡng chịu thuế mang lại lợi ích cho nhiều người nộp thuế. Đó, thì video sau mình sẽ nói rõ về vấn đề thuế. Tuy rằng mình ở nước ngoài nhưng mà mình vẫn hướng về đất nước Việt Nam, coi Việt Nam mình nó có những gì thay đổi và mình thấy rõ ràng nó sẽ thay đổi trong vấn đề thuế. Điều thứ hai, mô hình thứ hai về chính sách thuế và tài chính đó là thuế giá trị gia tăng. Giống như bên Na Uy này nó được viết tắt là VAT. Nó được mở rộng đối tượng được miễn thuế VAT cho hàng hóa, dịch vụ từ các hộ cá nhân kinh doanh có doanh thu hàng năm đến 500 triệu Việt Nam đồng. Mô hình thứ ba đó là hộ kinh doanh cá thể. Thì chính sách thuế mới áp dụng từ năm 2026 sẽ mở rộng đáng kể trong phạm vi các hộ kinh doanh phải nộp thuế với những cái ngưỡng doanh thu từ 200 triệu Việt Nam đồng trong một năm trở lên, để thay thế cho phương pháp thuế khoán trước đây. Đó, các bạn phải chuẩn bị tinh thần. Nó sẽ bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2026. Đó là những người ở Việt Nam nha các bạn. Mình ở Na Uy thì có thể là có sự thay đổi nhưng mà không có nhiều vào mỗi năm. Cái mô hình cuối cùng trong cái chính sách thuế và tài chính năm 2026 đó là khấu trừ thuế. Họ cho phép khấu trừ thuế đối với hàng nông sản và loại bỏ một số điều kiện hoàn thuế từ năm 2026. Đấy, đó là mô hình chính về chính sách thuế và tài chính, trong đó có 4 mô hình nhỏ thì mình đã nói rồi. Thì một cái mô hình kế tiếp đó là chính sách đầu tư và kinh doanh. Thì cái mô hình chính sách đầu tư và kinh doanh này trong đó có 4 cái mô hình nhỏ. Thì cái mô hình đầu tiên đó là cải thiện môi trường đầu tư. Thì chính phủ họ đặt cái mục tiêu loại bỏ hoặc đơn giản hóa 100% các điều kiện đầu tư như là kinh doanh không cần thiết hoặc chồng chéo vào năm 2026, đồng thời giảm 50% chi phí và thời gian tuân thủ thủ tục hành chính so với năm 2024. Như các bạn đã nghe cái cấp trên họ đã nói trong cái đoạn vừa rồi là họ sẽ thu hồi và lựa chọn lại những cái kinh doanh nào nó có hợp thức hóa. Đấy. Thì trong cái mô hình này có mô hình thứ hai. Trong cái mô hình chính sách đầu tư và kinh doanh này, nó có mô hình thứ hai đó là ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh. Đó là luật đầu tư sửa đổi có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 năm 2026. Đó là bổ sung quy định cấm kinh doanh thuốc lá điện tử và rà soát, cắt giảm 38 ngành nghề kinh doanh có điều kiện. Đó, như là bộ phận cấp trên đã nói trong cái đoạn trước mình đã đưa ra cho các bạn xem rồi đó. Thì trong cái mô hình chính sách đầu tư và kinh doanh này mình đã nói hai cái mô hình nhỏ, và kế tiếp là mô hình thứ ba. Thủ tục đầu tư là luật sửa đổi cũng loại bỏ yêu cầu phê duyệt chủ trương đầu tư đối với các dự án ra nước ngoài và thu hẹp các loại dự án phải đăng ký giấy chứng nhận đăng ký đầu tư ra nước ngoài. Đấy, thì mình đã đưa cho các bạn xem, cấp trên đã nói có một người trong một cái khâu đó họ chuyên lo tất cả những cái giấy tờ đó, và văn phòng đó nằm ở Hà Nội và ở Sài Gòn và ở Đà Nẵng. Thì các bạn mà làm kinh doanh hoặc là muốn đầu tư vào đó thì phải qua cái công đoàn đó, họ sẽ hướng dẫn và giúp đỡ cho các bạn. Và đây là cuối cùng, cái mô hình cuối cùng, mô hình nhỏ cuối cùng trong cái chính sách đầu tư và kinh doanh, đó là phát triển năng lượng. Thì Quốc hội đã thông qua nghị quyết về cơ chế
chính sách phát triển năng lượng quốc gia của cái giai đoạn 2026 cho đến cái thời kỳ 2030. Đó. Thì 26, 27, 28, 29, 30 thì nghị quyết họ đưa ra trong vòng 3 năm. Đó là trao quyền cho thủ tướng và sau đó là UBND cấp tỉnh phê duyệt các dự án điện gió ngoài khơi, thúc đẩy năng lượng cải tạo. Đấy, đó là một cái mô hình nhỏ cuối cùng trong cái chính sách đầu tư và kinh doanh. Và đây là cái mô hình cuối cùng, trong đó có hai mô hình nhỏ. Thì cái video trước đây mình đã nói rồi, thì đó là mục tiêu kinh tế vĩ mô. Thì trong cái mục tiêu kinh tế vĩ mô này có hai cái mô hình nhỏ. Mô hình thứ nhất là mục tiêu tăng trưởng, thì Quốc hội và Chính phủ đặt mục tiêu tăng trưởng GDP năm 2026 đạt 10% hoặc cao hơn, đồng thời giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô. Và đây mô hình cuối cùng trong cái mục tiêu kinh tế vĩ mô này đó là đầu tư công. Thì mình đã nói qua những cái video trước rồi. Cái dự kiện đầu tư công sẽ bùng nổ, đặc biệt vào các dự án hạ tầng như là giao thông, đó là một vấn đề trọng điểm, và năng lượng, trong đó có luôn cả hạ tầng số. Đấy các bạn, thì video này của mình nói về đề tài các chính sách tác động đến kinh doanh và đầu tư trong năm 2026, là trong năm tới đó các bạn. Thì mình sẽ cố gắng thu thập những tin tức mới và sẽ đưa ra những video kế tiếp. Thì mời các bạn đón xem. Và mình hy vọng rằng cái video kế tiếp thì mình sẽ nói về vấn đề thuế ở Việt Nam vào năm 2026 có những thay đổi gì. Mình ở Na Uy này thì mình làm nghề thông dịch, cho nên mình cũng phải hiểu rõ những cái luật lệ, không phải ở trong nước Na Uy mà một cái nước mà nơi mình đã sanh ra và lớn lên, và cái tiếng mẹ đẻ của mình là tiếng Việt Nam mà mình đi dịch cho người dân Việt ở Na Uy này. Thân chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào những video kế tiếp. Bye bye. Năm 2026, một bức tranh rực rỡ mở ra, kinh tế bừng sáng, đà tăng trưởng cứ thế nhân ba. Việt Nam ơi Việt Nam ơi, tăng tốc thôi, mạnh mẽ tiến lên ngôi chính sách mới rạng ngời. Việt Nam ơi Việt Nam ơi, tăng tốc thôi, mạnh mẽ tiến lên ngôi chính sách mới rạng ngời. Sức khỏe từ 25, nền tảng vững vàng hơn, động lực nội tại xoay vần thị trường quốc tế đón chân. Việt Nam ơi Việt Nam ơi, tăng tốc thôi, mạnh mẽ tiến lên ngôi chính sách mới rạng ngời. Việt Nam ơi Việt Nam ơi, tăng tốc thôi, mạnh mẽ tiến lên ngôi chính sách mới rạng ngời. Phi nước đại, ước mơ thành hiện tại, không ngừng nghĩ ngày mai đổi thay bao thế. Việt Nam ơi Việt Nam ơi, tăng tốc thôi, mạnh mẽ tiến lên ngôi chính sách mới rạng ngời. Việt Nam ơi Việt Nam ơi, tăng tốc